cho mọi người một cái loa Bluetooth karaoke vừa mới đáp xuống bên mình, đó là loa Tuzun Q7S. Thì nó cũng như là một cái phiên bản 2 của Q7 vậy. Sản phẩm bao gồm micro, cáp sạc và cáp kết nối trực tiếp không cần thông qua Bluetooth. Tại bên mình có hai màu, màu bạc và màu hồng. Bây giờ chúng ta cùng xem là nó có điểm gì khác so với Q7 nhé. Micro kèm loa Bluetooth Q7S thì bên mình là chia được làm 3 phần. Phần đầu là phần mic, phần này là phần loa và các nút điều chỉnh, phần này là phần thun, và phần cuối cùng là phần sạc và phần jack 3.5 để kết nối ra loa lớn. Trên phần loa có các nút điều chỉnh như sau, thì nút chính giữa, nút tròn là nút nguồn, còn đây là những nút điều chỉnh như là bass, chép, volume của mic và echo. Đặc biệt là dưới này thì Q7S có một cái jack 3.5, có thể chúng ta có thể ra loa lớn hoặc là cắm tai nghe vào để hát trong tai nghe. Bên cạnh đó thì còn có đuôi sạc rất là micro USB, chúng ta có thể sạc bằng các tập Android. Bây giờ mình sẽ cùng kết nối nhé. Đầu tiên là bật nguồn, ấn giữ 3 đến 5 giây cho lên nguồn. Cho đến khi Q7S này lên đèn màu xanh thì chúng ta vào cài đặt của máy, vào phần Bluetooth. Tên của thiết bị này là Tuxin, như là trong model của phần ở dưới ghi. Đã kết nối, bây giờ mình sẽ hát. Sau khi kết nối thì chúng ta bắt đầu nghe nhạc. Bây giờ mình sẽ mở nhạc nghe thử. Vừa rồi mình đã test chức năng loa cho các bạn rồi, bây giờ mình sẽ test chức năng mic. Bây giờ mình sẽ hát trên này luôn. Lại một vơ đét nữa đi ra. Anh không biết bao nhiêu sao trên trời, anh không biết một nơi mãi ra sao. Dù ra làm dù ra sao thì anh vẫn luôn có một người luôn bên cạnh anh mãi thôi. Anh không biết yêu em sao cho vừa, anh không biết ngọt ngào hay chân sao. Tình yêu anh dù không mấy đầy nhưng lòng anh biết ý nghĩa cuộc đời này là khi có em. Và em ơi điều anh biết là mỗi khi em cười là bao nhiêu khi
một đầu sạc micro USB và cái jack 3.5. Thì jack 3.5 này chúng ta có thể phát ra lo lớn hoặc là karaoke kết nối Bluetooth lo vào để hát chung với TV. Chúng ta sẽ tìm vô thử và hát nha. Micro này rất là hot, thì Q7S được có bán tại chiến tài, địa chỉ là 149 Nguyễn Tri Phương, phường 8, quận 5. Cảm ơn mọi người.